Giải thích kinh lễ. Lễ là khuôn viên trọng thể của con người sở dĩ linh hơn muôn vật, tưởng cũng nhờ có lễ nghĩa, mà đặng phần hơn, nên có câu, nhân sanh vạn vật tối linh, lễ giả thiên địa chi tự giả, nghĩa là người đời có tánh linh hơn muôn vật là nhờ biết lễ. Lễ vốn là trời đất phân ra trật tự khác nhau, cho vạn vật có thứ tự phân minh, nhưng cũng đồng một thể, cũng do theo điều hòa, mà tạo thành cơ sanh hóa, có câu, thiên cao địa hạ vạn vật tán thù, nhi lễ chế hành hỷ, lưu nhi bất tức, hiệp đồng nhi hóa chi nhạc hưng yên. Trời cao đất thấp muôn vật khác nhau, cho nên Thánh Hiền mới định ra lễ nghĩa, phân tuân ti trật tự, trời đất và vạn vật lưu hành, hội họp tánh chất cho điều hòa, để gây tạo thành cơ sanh hóa. Căn nguyên của lễ cao xa như thế, cho nên mới có giá trị tôn quý. Thánh Hiền đời trước lấy lễ làm căn bản, để dạy người, và trị thiên hạ. Có câu, tiên vương chế lễ nhạc giả, phi dĩ cực khẩu, phúc nhĩ mục chi dục giả, tương dị giáo dân binh hạo ố, nhi phản nhân đạo chi chánh giả. Tiên vương chế ra lễ nhạc, chẳng phải để làm cho cùng cực cái sở dục của miệng, bụng, tai, mắt, nhưng để dạy dân giữ lòng hạo ố cho vừa phải mà sửa lại cái nhân đạo cho chánh vậy. Quy củ chữ lễ là để chế sửa phong tục, nhân quần xã hội, quan hôn tang tế, triều đình hương đảng, cả thảy đều dùng lễ mà làm cho tận thiện tận mỹ vậy. Lễ là thuộc việc tế tự có thể trạng thái tình cảm rất hậu, tế là do tâm thành kính trời, Phật, tiên, thánh hay là tổ tông. Có câu, phu tế giả phi vật tự ngoại, tự trung sức sanh ư tâm giả, trong việc cúng tế chẳng phải tại lễ vật ở ngoài, chỉ tại lòng thành kính mà sanh ra vậy. Lễ là cốt để giữ sự chừng mực cho sự hành vi của con người. Đức Khổng Tử nói, đạo đức nhân nghĩa phi lễ bất thành, giáo hóa chánh tục phi lễ bất bị, phân tranh kiện tụng phi lễ bất quyết, quân thần thượng hạ phụ tử huynh đệ phi lễ bất định, hoàng học sự sư phi lễ bất thân, ban triều trị quân tỷ quan hành pháp phi lễ oai nghiêm bất thành, đạo tư tế tự cung cấp thánh thần, phi lễ bất thành bất trang, thị dĩ quân tử cung kính tôn tiết thái nhượng dị minh lễ. Lời của Đức Khổng Tử dạy, những người đã làm đạo đức nhân nghĩa, mà thiếu lễ cũng chẳng nên, dạy bảo sửa đổi phong tục, mà thiếu lễ, thì cũng chẳng đủ. Sự việc phân tranh kiện tụng, mà thiếu lễ, thì không quyết đoán, vua tôi trên dưới cha con anh em, mà không có lễ, thì chẳng định, học làm quan thờ thầy, mà không có lễ, thì chẳng thân mật. Sắp đặt thứ vị trong triều, cai trị quân lính, đi làm quan thi hành pháp lệnh, mà không có lễ, thì chẳng oai nghiêm, cầu khẩn, cung cấp, tế tự thánh thần, mà chẳng có lễ, thì không trang nghiêm thành kính. Bởi thế cho nên người quân tử dung mạo phải đoan trang, trong tâm phải thành kính, giữ gìn pháp độ, để làm cho lễ ra sáng tỏ vậy. Đức Khổng Tử, thị chung làm những việc gì, cũng cần giữ bậc trung dung. Nếu không dùng lễ để làm tiêu chuẩn cho sự hành vi, thì biết thế nào là trung được. Nên Ngài nói rằng, lễ hồ sở dĩ chế trung giả, lễ vậy ôi, để đặng chế cho vừa bậc trung vậy. Lễ là dùng phương diện phân tôn ti trật tự, tức là cái phép để tạo nên luân lý trong gia đình và xã hội quốc dân vậy. Có câu, phù lễ tiên vương dĩ thừa thiên chi đạo, dĩ trị nhân chi tình. Lễ là các vị tiên vương vâng theo cái đạo của trời, để trị tình dục của con người. Tình dục của người vừa biến sanh, chỉ có dùng lễ mà ngăn cản lại được. Khổng Tử viết, ẩm thực nam nữ nhân chi đại dục, tồn yên tử vong bần khổ nhân chi đại ố, tồn yên cố dục ố giả tâm chi đại đoan giả, nhân tàn kỳ tâm bất khả trắc độ giả, mỹ ác giai tại kỳ tâm bất kiến kỳ sắc giả, dục nhất dĩ cùng chi xá lễ hạ dĩ tai. Đức Khổng Tử nói, các việc tội lỗi của con người là do nơi sự ăn uống quá độ mà sanh ra, nhất là trai và gái ăn chung với nhau, thì cái sở dục bao giờ cũng có. Còn cái giận cái ghét của con người là do sự nghèo khổ bệnh hoạn chết mất mà nảy sanh, cái ố dục là mối lớn của tâm vậy. Cái tâm của con người thường giấu kín, chẳng khá độ lường đặng. Tóm lại nếu muốn biết cho cùng, mà không dùng lễ, thì chẳng thế nào biết được.
Các bậc đế vương đời trước, sở dĩ trị được thiên hạ, là nhờ hiểu rõ cái tình dục của con người, nên mới chế ra lễ nghĩa, để phân tôn ti trật tự chuyên trị thất tình là hỷ, nộ, ai, lạc, ái, ố, dục, sử thập nghĩa là phụ tư tử hiếu, huynh đệ đệ cung, phu nghĩa phụ tiết, trưởng huệ, ấu thuận, quân nhân, thần trung, giảng giáo điều tín nghĩa chuộng sự hòa thuận, bỏ sự cạnh tranh trộm cướp. Sự giáo hóa của Đức Khổng Tử là tinh vi hiệu quả rất sâu xa. Có câu, lễ chi giáo hóa giả vi kỳ, chỉ tà giả ư dị hình sử nhân nhật thai thiện viện ác như bất tự tri giả. Sự giáo hóa của Đức Khổng Tử mà dùng lễ là cao sâu mầu nhiệm, có thể ngăn ngừa các điều tội lỗi trong lúc chưa bày ra, khiến cho người ngày ngày đến gần chỗ lành, lánh xa điều dữ là người biết lễ vậy. Đức Khổng Tử rất trọng lễ vậy, nên Ngài nói, phu lễ cấm loạn chi sở do sanh, do phường chỉ thủy tự lai giả. Lễ là ngăn cấm các điều rối loạn lúc chưa sanh ra, cũng như con đường rách để ngăn cho nước đừng tràn vào vậy. Người giàu sang mà biết lễ, thì không dâm tàn, không kiêu căng, người bần tiện mà biết lễ, thì không nản chí, không làm quấy. Người làm vua mà biết lễ, thì mới biết phép sửa nước trị dân. Tóm lại, lễ chi ư chánh quốc giả, gia hành chi ư khinh trọng giả, thăng mạc chi ư khúc trực giả, quy củ chi ư phương viên giả. Lễ đối với việc sửa nước trị dân, chẳng khác nào như cây cân, để đối với vật nặng vật nhẹ, cũng như sợi dây, để đối với vật thẳng vật cong, cũng như cái quy cái củ, để đối với vật tròn vật vuông vậy. Nếu con người từ ấu chí trưởng mà biết trọng lễ nghĩa khiêm cung, thì khỏi chịu dưới luật hình trừng trị, mà đời sẽ trở nên thái bình an cư lạc nghiệp, sánh với đời Như Thuấn, Võ Thang, Văn Võ, Châu Công, Khổng Tử, Mạnh Tử. Như Thuấn không lập luật hình, Võ Thang không tạo khám đường ngục thất, đời vua Vi Nhi trị thiên hạ thái bình, là nhờ dân tộc thời kỳ ấy biết giữ lễ. Thánh giáo của Đức Tôn Sơn dạy, lễ nơi mình là khuôn viên trọng thể. Lễ nơi nước là phép trị an. Lễ nơi toàn cầu là đại đồng thế giới. Nếu không có lễ thì chẳng làm việc gì mà nên đặng. Thi chữ lễ. Lễ là trật tự của thần tiên. Lễ dạy nhân sanh giữ tánh hiền. Lễ đối toàn cầu điều yếu trọng. Lễ quy tam giáo thuận cơ thiên.